Can you tell me how old is this story? The story 200 years old. Okay. Yeah. I feel as though many like grim fairy tales and American stories are based on this, you know, the young innocent woman and the evil sort of stepmother characters. It's beautifully done. How did you choose to make this film? I know there have been other adaptations of it. So. Thank you your question. First of all, I want to say thanks to everyone for coming today. As a producer and director and actress of Kiều movie, I'm very proud because Kiều raised the silver screen for its US premiere as the selected Vietnamese spotlight film in the Newport Beach Film Festival. Because almost audience is Vietnamese, so please allow me to speak Vietnamese. Yes, it's easier for me to explain my opinion. Yeah, explain my opinion. Bravo! Vâng ạ, ngày hôm nay thì Mai Thu Huyền cảm thấy vô cùng hạnh phúc bởi vì có sự hiện diện của các vị khách quý ở đây ngày hôm nay, là những người mà thực sự khi mà Mai Thu Huyền gặp Mai Thu Huyền và Lê Anh Vi cảm thấy rất là vui, bởi vì mình đang ở trên đất khách quê người mà lại được gặp gỡ những khách mời, những người bạn nước ngoài cũng như là những nghệ sĩ Việt Nam cũng như là các cơ quan báo đài đã có mặt ngày hôm nay. Và thực sự thì Mai Thu Huyền cùng ekip đã vô cùng hạnh phúc khi mà được biết là cái thông tin bộ phim Kiều đã được lựa chọn ở trong phim liên hoan Newport Beach và có thể có cơ hội công chiếu ở tại Mỹ ngày hôm nay, mặc dù là Covid đại dịch ảnh hưởng rất là nhiều và cái việc mà chúng ta đến rạp để xem phim là vô cùng khó khăn. Và có thể là chia sẻ về cái bộ phim này thì Mai Thu Huyền muốn nói về cái trả lời câu hỏi của cô về cái lý do tại sao mà thực hiện cái bộ phim này. Chúng ta đã biết thì tác phẩm Chuyện Kiều là một cái tác phẩm rất là nổi tiếng của Đại thi hào Nguyễn Du, và người Việt Nam rất là tự hào khi Chuyện Kiều đã được dịch ra hơn 20 thứ tiếng ở trên rất là nhiều những quốc gia, có hàng trăm bản dịch khác nhau. Và năm 2020 là kỷ niệm 200 năm ngày mất của Đại thi hào Nguyễn Du, thế cho nên là Huyền đã ấp ủ, thực ra cái dự án này Huyền đã ấp ủ 10 năm trước rồi nhưng mà thời điểm đó chưa thực hiện được. Thế cho nên là đến năm 2020 thì Huyền quyết tâm bằng mọi giá phải ra được bộ phim này để đúng được cái dịp đó. Thì rất là may mắn qua có thể nói là gần 2 năm, gần 1 năm chuẩn bị tiền kỳ, 2 tháng quay suốt từ Bắc vào Nam, mọi người có thể nhìn thấy những cảnh đẹp ở trong bộ phim này từ Cao Bằng, Phú Thọ, Quảng Bình, Quảng Trị, Huế. Thì chúng tôi đã vô cùng vất vả và với thêm khoảng 8 tháng hậu kỳ nữa thì tính ra là gần 2 năm bộ phim mới có thể công chiếu đến khán giả. Nhưng mà Mai Thu Huyền nghĩ là một cái tác phẩm Chuyện Kiều rất là đáng tự hào của người Việt Nam thì sẽ có rất nhiều những nghệ sĩ. Trước đây cũng có những nghệ sĩ gạo cội mong muốn đưa nàng Kiều lên phim, và Mai Thu Huyền thì cũng là một trong những cái hạt cát rất là bé nhỏ thôi, và cũng mong muốn là cái việc mà mình đưa một phần, không phải là tất cả Chuyện Kiều mà chỉ là một cái phần trích đoạn ở trong Chuyện Kiều thôi, một phần cuộc đời của nàng Kiều thôi, nhưng nó cũng góp phần để cho cái tác phẩm văn học này được lưu giữ cũng như là được bạn đông đảo khán giả biết đến. Cảm ơn. Hi, my name is Susan. Hi, my name is Susan. I will attempt to translate that for Miss Mai Thu Huyền. I think she was giving me quite a challenge. So Miss Mai Thu Huyền is saying, first and foremost, she would like to thank everyone for coming out. She was extremely happy. Her, along with Miss Shirley, we were extremely happy to see everyone coming out tonight, being that we are here in the U.S. to see so many familiar faces as well as to meet new friends. And you know, all the different Vietnamese artists within the community and the international community coming out. So she does send her heartfelt thanks to everybody for coming out today. And to answer Tina's question as to why she chose to take on this literary masterpiece, this was a project that she has been, I guess, cherishing in her heart for many, many years. And as many Vietnamese within the country as well as outside knows that
this is a literary work that has been translated in over 20 different languages with over 200 various artistic adaptations. And when she first embarked on the project, it was almost a 2-year process with over a year of pre-production, and then 2 months of production, and then almost 8 months of post-production. And they had filmed throughout Vietnam, from northern Vietnam all the way down to southern Vietnam, in how many provinces? Six provinces. 6 different provinces. And she knows that this is such a masterpiece, and she compares herself as just a speck of dust within the entire universe. And there are so many people that would want to take on this piece of work, but she just felt like if this wasn't something, if she doesn't do it, it wouldn't sit well in her heart. So hopefully I translated as much as possible what you were saying. Okay, so we are running a little late with the Q&A, so Tina is saying that we would like to open up questions for the audience. If anyone has a question, I guess you can just raise your hand and we can have somebody run a mic up to you. Do you need a mic or? No, Okay. I would, if you could translate, obviously. I was gonna ask her how much pressure was there to adapt the story accurately, and if she felt that during the making of the film, and if she added any nuances to the story that made it her own in this version. Khán giả này muốn hỏi Huyền là Huyền gặp nhiều áp lực hay là không khi mà Huyền bước bắt tay vào cái dự án này, và khi mà Huyền đã quyết định đây coi như mình nói là chuyển thể đi cái tác phẩm này á, thì lúc mà Huyền lên án là Huyền có bổ sung thêm vào câu chuyện này không? Thank you for your question. Bộ phim này thì nếu như mà ai hiểu về truyện Kiều và biết về truyện Kiều thì thấy là truyện Kiều có hơn 3.000 câu thơ của bác, và với một cái quãng đời chân chuyên 15 năm lưu lạc của nàng Kiều nó rất là dài. Thế nhưng mà với một cái thời lượng phim điện ảnh chiếu rạp chỉ có 90 phút thôi, cho nên là bắt buộc thì Mai Thu Huyền và ekip đã phải lựa chọn một cái giai đoạn trong phim, một giai đoạn trong truyện để có thể đưa lên. Tuy nhiên đã là một cái tác phẩm điện ảnh, là một cái tác phẩm phái sinh, thì bắt buộc những cái người nghệ sĩ như chúng tôi là những người sáng tạo thì sẽ có những cái sự sáng tác ở trong cái bộ phim này, và chúng tôi sẽ có thêm cả những cái nhân vật hư cấu. Ví dụ như mọi người xem phim sẽ thấy nhân vật Hiền Bá là cái khách làng chơi, hay là cái cô Thị Liên là cái người kỹ nữ, thì đấy là những cái nhân vật hư cấu mà không có trong truyện, để làm tăng thêm những cái yếu tố hấp dẫn và kịch tính cho bộ phim. Và ngoài ra thì nhưng chúng tôi vẫn là tôn trọng những cái cốt truyện chính, những cái tình huống chính, những cái chặng đường qua cuộc đời Kiều thì vẫn có cái sự tôn trọng. Và quan trọng là khi mà chuyển thể bất kỳ một cái tác phẩm nào đó hoặc là lấy cảm hứng đi chẳng hạn, thì chúng tôi luôn luôn cố gắng tìm một cái cốt lõi nhất của tác phẩm, cái hồn túy tốt nhất của tác phẩm là gì. Thì chúng tôi nhìn thấy được cái thông điệp từ truyện Kiều của Nguyễn Du, và chúng tôi cũng đã đưa cái thông điệp đấy vào bộ phim. Đó chính là cái sự khát khao được yêu thương, khát khao được tự do và giải phóng con người. Bởi vì rõ ràng khi mà trong chế độ phong kiến thì cái việc đó là rất khó khăn. Có thể chúng ta sống trong cái xã hội hiện đại, chúng ta được quyền yêu, được quyền sống, nhưng mà ở cái xã hội phong kiến, đặc biệt với những thân phận người phụ nữ, thì họ sẽ không thể làm được việc đó. Bởi vì ở đây không chỉ một mình Kiều đâu ạ, các nhân vật khác cũng có những cái góc khuất, cũng có những cái mất tự do, cũng không được quyền yêu, và không được quyền sống theo cái ý thích của mình. Và đặc biệt nhân vật chính của chúng ta là Kiều, Thúy Kiều, một cô gái được cụ Nguyễn Du mô tả là nghiêng nước nghiêng thành, cầm kỳ thi họa đủ mùi ca ngâm. Thế nhưng tức là vô cùng tài sắc, thì đáng nhẽ ra sẽ phải được hưởng một cuộc sống rất là hạnh phúc. Thế nhưng trong cái xã hội phong kiến thì những cái người con gái như vậy, họ hồng nhan bạc mệnh, và họ đã phải bị vùi dập cả cuộc đời trong suốt 15 năm lưu lạc. Thì qua bộ phim này, ngoài cái thông điệp mà chúng tôi muốn gửi gắm, thì chúng tôi cũng muốn phần nào đó khắc họa về những cái thân phận của những cái người phụ nữ trong xã hội phong kiến. So for those who are familiar with with this literary masterpiece, we know that it is over 3,000 verses. Look back, leader poem, 3254. Is that right? 3254 to be exact. So of course, in embarking on a project like this, it is quite difficult to take the entire piece of work and translate it onto the screen. So what I had done is I had taken an excerpt of the project, it's just an excerpt,
And from there, what we really try to do is to look to find the soul of the film, of the author's communication message. But of course, within the cinematic language, you only have 90 minutes to tell the story. So you will see the fictional characters, for example, Hing Ba and Thị Ling are fictional characters that you don't see in the original work. But we really try to stay true to what the core communication message is. And for me particularly, what I really wanted to reflect on screen is the feudal system, right? And the woman's role and her conditions within the feudal system. And there are a lot of things that women could not do at that time. Okay, she's saying I did a good job of. Yeah. Và Mai Thu Huyền cũng rất là muốn giới thiệu một người rất là quan trọng cho đóng vai trò trong cái bộ phim này, đó chính là nam diễn viên chính của chúng tôi. Xin chia sẻ, Lê Anh Huy là người Mỹ gốc Việt và Mai Thu Huyền đã casting Lê Anh Huy ở tại Mỹ nhờ cái sự giới thiệu của bạn Hương Nguyễn. Và khi mà mời Lê Anh Huy đóng bộ phim này thì Lê Anh Huy đã bỏ tất cả cái công việc ở Mỹ để bay về Việt Nam và đóng. Thì thực sự là chị rất là cảm ơn em với cái sự hy sinh cho nghệ thuật cũng như cái tình yêu của em dành cho cái vai diễn Thúc Sinh. Và Lê Anh Huy đã bỏ công việc ở tại một bệnh viện ở San Francisco bay về Việt Nam và bạn ở Việt Nam gần 2 năm. Tức là trong cái thời gian tập luyện, tập rất là nhiều, mọi người thấy là Lê Anh Huy trong phim á, là phải đánh võ, những cảnh action, những cảnh nóng rồi rất là nhiều thứ và chúng tôi phải tập luyện với nhau hàng ngày. Bạn trong quá trình tập luyện thậm chí bị chấn thương và những cái cảnh tập thì chúng tôi phải tập diễn xuất với nhau rồi nói chuyện rồi tất cả mọi thứ, và khi mà ra hiện trường là bạn không cần kịch bản, bạn đã sống với nhân vật chứ bạn không có diễn. Thế cho nên đây là một cái điều Mai Thu Huyền ở vai trò đạo diễn cảm thấy rất là may mắn khi chúng tôi sở hữu những cái diễn viên họ có một cái tình yêu, một cái niềm đam mê đối với vai diễn của mình. Đây là một cái điều rất là may mắn đối với cả những người đạo diễn. Một lần nữa chị cảm ơn em rất là nhiều vì em đã đóng góp cho bộ phim Kiều. I would like to introduce someone who's very integral to the team, which is the main actor, Mr. Lê Anh Huy. She was fortunate enough to cast Mr. Lê Anh Huy here in the United States through a referral from a friend, Ms. Hương Nguyễn. Is that correct? And when he took on this role, he actually left everything behind in the U.S. and went back to Vietnam and lived there for 2 years. He actually was working at a hospital in San Francisco. Is that correct? And they had exchanged many conversations in Vietnam, and he completely embodied this character. And so once he stepped foot on set, he actually didn't need the script anymore, right? Thank you. First of all, I would like to say thanks to everybody here, having you guys here, sharing the moment. To me, I have to say that I really appreciate Miss Mai Thu Huyền that give me a chance to me, Kiều is a milestone of my a mark of my career. Living in the movie was an amazing experience that I would think that maybe I can never have it again. But until now, watching the movie again, I miss it. I miss the role. I miss all the scene. Miss my long hair. Thank you so much. Thank you so much for being a part of tonight. Thank you. There's a gentleman in the back. Yeah. Yes, I would like to know how much of the film was actually shot on location in Vietnam is the first question. And the second question is, I think the action was stunning, and I wanted to know did the main character, main actor, do this on stunts and martial arts in the movie? Thank you for your question. For the action, before the movie with him, I had to prepare. It took me about 4 months practicing every day for the accent, and the acting, also the character psychology, which is the hardest part. But for the action its own, we do have some stunt for myself because I would like to do everything, but she says that if I get an accident or something,
100 people have to wait for me to get recovered. So I cannot do everything, but I do the most I can. And But he can. thank you. He want to do. Thank you. I think Alan. Well, congratulations on the beautiful film. Last night I didn't get a lot of sleep, and I thought I'm gonna go through here. Maybe I rest a little bit, but through the whole movie, I did not sleep at all. And it's a beautifully shot movie, and I'm so proud of you as a female director, directing a beautiful, very hard story. Now, this story, it's been around 200 years, and not a lot of people make the film because it's very difficult to make the film. And I like your adaptation of adding on to your role, the spiritual role. It makes the movie less, boring. And it's beautifully done, and all the actors, they did a wonderful job. So congratulations. One of my questions for you is that what is your next project? Oh my. Thank you your question, and I love your áo dài tonight. Thank you. Mai Thu Huyền thì nghĩ là thực sự là khi mà mình làm cái bộ phim này là mình dành hết tâm huyết cho cái bộ phim suốt 2 năm. Mọi người có thể nói là Huyền ăn Kiều, ngủ Kiều và lúc nào cũng chỉ nghĩ đến Kiều, và Huy có thể là người chứng kiến. Tác giả kịch bản của bộ phim là nghệ sĩ ưu tú Phi Tế Sơn có nói đùa với Huyền một câu là bây giờ bác đố cháu 1 tiếng không nghĩ đến Kiều. Lúc đó mình mà đúng thật 1 tiếng không nghĩ đến Kiều là không có, bởi vì trong đầu lúc nào cũng nghĩ đến Kiều. Nên là thực sự khi mà hoàn thành được cái bộ phim này thì Mai Thu Huyền cảm thấy là một cái ấp ủ của mình trong suốt 10 năm nó không uổng phí, bởi vì cuối cùng thì mình cũng đã thực hiện được bộ phim. Và một tác phẩm điện ảnh thì có thể người thích người không, nhưng mà đối với chúng tôi thì chúng tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc về cái hành trình mình đã trải qua với Kiều. Bởi vì Mai Thu Huyền rất thích một câu nói, hạnh phúc là một quá trình chứ không phải là đích đến, và chúng tôi đã có một cái hành trình thực sự hạnh phúc đối với phim Kiều, đúng không Lê Huy? Vâng ạ, câu thứ hai của anh chắc dịch trước đi rồi chị. So for 2 years when I was working on this project, I basically was breathing Kiều, eating Kiều, sleeping Kiều. Every moment of waking time was spent on Kiều, and the screenwriter, Mr. Phi Tế Sơn, even posed a challenge to me and said, I challenge you to not think of Kiều in your waking moment. And that was at the moment realization for her where she was like, no, I cannot. She was thinking of you all the time. And so through this experience, she's saying 10 years of her yearning to do this project has not gone to waste, because the journey that they have experienced as a team in producing this project and making this film happen has made everything worth it. And for her, one of her favorite quotes is, happiness is not a destination, it is a journey. Thank you so much. Và câu thứ hai của anh thì Mai Thu Huyền cũng muốn chia sẻ một chút là thực sự Mai Thu Huyền là một người rất là đam mê nghệ thuật, bởi vì đã có một cái hành trình với nghệ thuật sau 20 năm, hơn 20 năm ở các vai trò từ diễn viên cho đến nhà sản xuất, và bây giờ là bộ phim đạo diễn đầu tay. Và chắc chắn là tại vì hiện nay thì Huyền cũng đang học đạo diễn ở trường sân khấu điện ảnh thành phố Hồ Chí Minh, cho nên là kiểu gì cũng sẽ phải tốt nghiệp phải có một cái bộ phim, và Huyền đang đi tìm kiếm cái đề tài cho cái bộ phim tốt nghiệp của mình. Và thực sự Huyền cũng muốn chia sẻ một cái ấp ủ của Huyền từ rất là lâu rồi, đó là muốn làm những cái bộ phim về cộng đồng người Việt ở nước ngoài. Và thực tế thì 4 năm trước Huyền đã đến Mỹ và đã quay bộ phim Giấc mơ Mỹ với hơn 60% bối cảnh ở tại Mỹ, và cũng đã công chiếu ở Mỹ và Canada. Nhưng mà vẫn trong cái bộ phim đó thì mình cũng chưa thỏa mãn, bởi vì Huyền mới đảm nhiệm ở vai trò sản xuất và diễn viên thôi, chưa phải là vai trò đạo diễn. Cho nên trong tương lai thì nếu như có bộ phim kế tiếp của Huyền thì Huyền rất là mong muốn làm một bộ phim về người Việt ở Mỹ, và đang mong muốn là sẽ được những nhà sản xuất, những đạo diễn, những nhà biên kịch ở Mỹ có thể giúp Huyền kết nối để làm sao có thể tìm được một cái kịch bản thật là hay để mình có thể hiện thực hóa cái bộ phim này. Cảm ơn. So I've been in the entertainment industry for almost 20 years now, starting off as an actor and producer, and now this is my first time directing. And actually at this moment, I am going through a director's program in Vietnam at this time. And for my graduate program, I am needing, or I'm wanting to find a film project to work on. And the topic that I'm most interested right now that I'm hoping to produce is something related to the Vietnamese American community here. Sorry, I'm going to go backtrack a little bit, because a few years back I was here and I had produced a film called Vietnamese, which is American Dream 4 years ago. American Dream 4 years ago, and it was released in the United States as well as Canada.
And so now with my next project plans, I am hoping to do something related to the Vietnamese American community. And being here now, I am hoping to find the support from fellow filmmakers who can help recommend, scripts or maybe screenwriters who have scripts available with that theme. Screenwriters here should be very excited, by the way, really, hearing this. Hồi đó là 2 năm trước em từng nói về cái bộ phim của Huyền đúng không? Thì có thể là sau cái thời điểm đó thì anh lúc nào cũng theo dõi cái tin tức về bộ phim của em, thì rất vui khi mà em đã thực hiện được cái bộ phim này. Trước cái ngày phỏng vấn của em cách đây một tuần trước, thì anh cũng rất lo khi mà anh lên những cái trang mạng ở tại Việt Nam, anh nhìn những cái review, những cái báo thì anh thấy họ đã rất là nhiều. Anh rất là lo, và khi mà sau khi xem bộ phim này xong thì anh thấy em có sự phá cách mà có thể chấp nhận được. Bởi vì cái điện ảnh bây giờ nó không phải là làm một bộ phim rập khuôn giống như là hồi xưa nữa, bằng tiếng là từ ngày chúng ta có những bộ phim như là Cinderella mới, họ đã làm mới hoàn toàn những nhân vật trong bộ phim đó, hoặc là bộ phim Aladdin, họ làm ông thần đèn là Will Smith rất là độc đáo. Thì anh nghĩ rằng khán giả tại hải ngoại hay là khán giả mọi nơi sẽ chấp nhận bộ phim của Huyền với sự phá cách, cũng có thể chấp nhận được trong từng nhân vật cũng như là trong những cái tình huống mà sẽ soạn bộ phim này. Cảm ơn anh Khánh Hoàng rất là nhiều. Anh Khánh Hoàng là người đầu tiên mà Mai Thu Huyền chia sẻ về dự án phim Kiều cách đây 2 năm, khi mà lúc đó Huyền mới ở giai đoạn chuẩn bị hoàn thành kịch bản và đi chọn bối cảnh cũng như là bắt đầu đi tìm kiếm diễn viên đó, thì là gặp anh Khánh Hoàng và anh Khánh Hoàng mời lên show của Vietface và chia sẻ. Thì đấy là cái chương trình đầu tiên mà Mai Thu Huyền bật mí về cái dự án này. Lúc đó truyền thông Việt Nam chưa hề biết là Huyền có ấp ủ một cái dự định làm Kiều. Rất là cảm ơn anh Khánh Hoàng cũng như là đài Vietface TV, và cảm ơn chị Marito ạ. Dạ, cảm ơn chị rất là nhiều đã ủng hộ cho bộ phim cũng như là rất là hỗ trợ về mặt truyền thông. Mai Thu Huyền cũng rất là cảm ơn các anh chị chủ đài, các đài truyền hình ở tại Mỹ ngày hôm nay cũng đã rất ủng hộ cho bộ phim những ngày qua. Có thể nói nguyên một tuần qua là Huyền đi quay talk show hết từ đài này qua đài khác, và cảm thấy rất là vui khi mà mọi người trân trọng và ghi nhận những cái nỗ lực, những cái nỗ lực của chúng tôi khi để thực hiện bộ phim này. Một lần nữa cảm ơn các anh chị rất là nhiều ạ. I'll do a quick translation of the audience member's comment. He had said that 2 years ago when he first met Mai Thu Huyền, they did speak about this project, and when he recently interviewed her about this film, he had looked up online about the film because the film was released in Vietnam, and quite truthfully, he was a little concerned and worried for her because when the film was released in Vietnam, it did receive criticism and backlash because audience members did not feel that it followed the traditional pathway of a film adaptation. But the audience member would like to comment that he really feels that there is a path for success for this film because, for example, films like Cinderella that now takes on a more modern take that is not constrained with that traditional adaptation that we may expect from literary works. And so he feels that you should be excited for its success. And Mai Thu Huyền in response said, "Thank you so much," because the audience member is actually one of the first people that she had shared this project with. And when she was looking for actors and looking for locations for the project, and so she sends her heartfelt thanks to him for his support, as well as to the station that he's with, Vietface TV, as well as to Ms. Marie Tho of Vietface TV. And for the past few weeks, she's been on a media junket, visiting all the different stations and promoting the film. So she really does send her heartfelt thanks to all the media support that she's been receiving. In the back. Trước tiên thì Mai Thu xin chúc mừng Mai Thu Huyền. Ngày hôm nay được coi một cái tác phẩm phải nói là rất là ngạc nhiên, là tại vì Mai Thu Huyền là một diễn viên có tên tuổi và cũng rất là tài năng ở trong điện ảnh của Việt Nam. Và cách đây 4 năm thì Mai Thu có được thưởng thức bộ phim Giấc mơ Mỹ của Mai Thu Huyền trong một cái vai trò chính nữ ở trong phim đó. Ngày hôm nay đây là một cái bộ phim đầu tay của một nữ đạo diễn xinh đẹp và yếu đuối
tiêu mà làm được một cái bộ phim. Mai Phương nghĩ rằng là Nguyễn Du là một đại văn hào của Việt Nam. Dĩ nhiên ai cũng biết được cái tác phẩm của Nguyễn Du, Kiều là một cái tác phẩm lớn, nhưng mà đã có ai làm được về Nguyễn Du chưa thì Mai Phương chưa được coi. Ngày hôm nay Mai Phương coi, Mai Phương đại diện một người khán giả của Việt Nam. Mai Phương cảm thấy rất hãnh diện. Nàng Kiều ở trong Kiều của Mai Thu Huyền như là một bức tranh tuyệt đẹp, và kể cả hoạn thư cũng làm cho người xem cảm thấy rất là xúc động với một cái nghĩa là một cái mục tiêu của đạo diễn vừa nãy nói là đem đến cho một cái sự khát khao của những người phụ nữ ở trong cái thời đại phong kiến để có được một cái tình yêu mà mình không có được, và rồi cuối cùng đều dẫn đến những cái sự đau khổ như thế. Thật sự ra đây là một cái bức tranh như Khánh Hoàng vừa nói, đó là cách điệu lên rất là nhiều, nhưng lại lôi cuốn khán giả coi phim từ đầu đến cuối. Và đặc biệt là những thước phim, những cái bối cảnh ở trong phim là tất cả những cái cảnh tuyệt vời nhất, mang đến cho những cái người xem ở ngoại quốc để nhìn thấy được đất nước Việt Nam mình tuyệt đẹp vô cùng. Đó cũng là một cái, thật sự đây là một cái credit rất là lớn đối với lại Mai Thu Huyền, tại vì một tác phẩm đầu tay đem lại một cái câu chuyện quá là nổi tiếng ở trong văn học của Việt Nam, nhưng mà hình thành như một bức tranh tuyệt vời mà mình quên đi tất cả những cái nghèo khổ, những cái rất là phong kiến thời xưa. Mình đem tới những cái sự khát khao của một cái tình yêu lớn, và cái bức tranh đó được hoàn thành một cách tuyệt vời. Mai Phương phải nói rất là ngạc nhiên. Mai Phương không biết tại sao mà như Khánh Hoàng nói là báo chí ở trong nước lại có thể chỉ trích nhiều, tại vì có thể họ quấy vào trong cái sự mà phải đi vào theo cái original của tác phẩm. Nhưng mà đối với Mai Phương, nghệ thuật bao la lắm, nghệ thuật là cả một cái vùng trời sáng tạo. Người đạo diễn và người tác giả có thể đem đến bất cứ một cái hồn của của họ để họ có thể truyền tải được đến với người xem cái ý chính và cái sự đẹp ở trong cái tác phẩm. Đó là một cái điều tuyệt vời rồi. Tuyệt vời. Nói chung là chúc mừng Mai Thu Huyền, và đặc biệt là chúc mừng Lê Anh Huy, tại vì so với lại cách đây 4 năm trước, Lê Anh Huy có đóng vai một người con rể của Mai Phương ở trong một phim truyền hình. Đến ngày hôm nay Mai Phương nhìn thấy hoàn toàn là một người nghệ sĩ, một người diễn viên hoàn toàn có một cái nghệ thuật diễn xuất hoàn toàn đã rất là chuyên nghiệp, và chắc có lẽ là bàn tay của Mai Thu Huyền không nhỏ để góp phần vào cái sự thành công của Lê Anh Huy ngày hôm nay. Chúc mừng hai bạn, chúc mừng Kiều, và mong rằng Kiều sẽ đón nhận được tất cả các khách khán giả của Việt Nam cũng như là của thế giới. Đây là một bức tranh tuyệt vời trong điện ảnh của Việt Nam. So the audience member is saying that she is, after watching the film, she's surprised. She was surprised to watch the film, and in response to what the previous audience members have said, she doesn't understand, why there has been such so much criticism for this film back in Vietnam, because she's saying Mai Thu Huyền is a very known name within the entertainment industry already, and as a female director, where the audience member was questioning, we've heard a lot of adaptations and different artistic works based on the tale of Kiều, but have we ever had a work about the poet Nguyễn Du? And after watching this film, she feels like we have, because what Mai Thu Huyền has done for this film is created a really beautiful portrait, for not only the tale of Kiều, but for the characters for the tale of Kiều. Thúy Kiều herself, as well as the other characters, Hoàng Thư included, and she wants to just congratulate Mai Thu Huyền on this wonderful success. And on a side note, she also wants to congratulate Mr. Lan Hui, because they had acted together in a broadcast television project about 4 years ago, in which he played her son-in-law. And she says that since then till now, she has seen such artistic growth from him, and she commends that growth and thinks that Mai Thu Huyền definitely has a hand in that growth.
Mai Thu Huyền rất là cảm ơn chị Mai Phương, và Mai Thu Huyền lần đầu tiên được biết đến chị Phương khi mà chị xem cái bộ phim Giấc mơ Mỹ premiere ở tại Mỹ, và sau đó thì hai chị em trở nên là thân thiết với nhau. Thì Mai Thu Huyền cũng rất là cảm ơn về cái sự thấu hiểu cũng như là cái sự chia sẻ của chị, bởi vì khi mà quyết định làm Kiều thì Mai Thu Huyền đã và phải nghĩ ngay cùng với tác giả Phi Tiến Sơn, nghĩ ngay là phải làm gì, và chắc chắn chúng tôi đặt ngay một cái tiêu chí đầu tiên là phải sáng tạo. Chúng tôi không đi minh họa tác phẩm, cho nên chúng tôi luôn phải tìm cách là sáng tạo, và sáng tạo như thế nào. Và có lẽ là Mai Thu Huyền là một người đạo diễn nữ, cho nên là Huyền rất đồng cảm với các thân phận những người phụ nữ trong truyện Kiều. Nên chính vì vậy khi mà mọi người xem phim Kiều thì mọi người sẽ thấy là những cái thân phận phụ nữ họ mỗi một người đều có những cái số phận, dù là vai ngắn hay vai dài thì họ cũng có những cái tầng ý nghĩa khác nhau về số phận cũng như là những góc khuất tâm lý. Còn nỗi đau của những người này thì lại đè nặng lên những cái nỗi đau của những người khác. Và một cái điều mà Mai Thu Huyền có thể nói là tâm đắc nhất trong phim này đó chính là nhân vật Hoạn Thư. Đây là cái nhân vật mà Huyền chăm chút nhiều nhất, còn hơn cả Kiều cơ. Bởi vì thực sự bởi vì mọi người từ trước đến giờ là nghĩ Hoạn Thư là một tuyến phản diện, là người độc ác, người ghen tuông, bởi vì khi mà chúng ta chỉ nghe thôi, và chúng ta nhiều khi chúng ta cũng tại vì trên khi mà chúng ta học thì chúng ta chỉ được đọc một vài câu thơ trong trên 3.000 câu thơ của Nguyễn Du thôi, thế cho nên chúng ta chỉ nghe đến Hoạn Thư là ghen như Hoạn Thư. Nhưng khi mà nghiên cứu thật là kỹ về nhân vật này thì thấy đây là một cái nhân vật rất đặc biệt của truyện Kiều, và là một nhân vật con người nhất. Và cái cách ghen của Hoạn Thư rất là thâm thúy, rất là đau, và đấy là nỗi đau của một cái người phụ nữ bị phụ bạc, một người phụ nữ bị chồng đi ngoại tình. Mặc dù ngày xưa là chế độ đa thê đa thiếp, nhưng mọi người sẽ thấy là ở những cái đoạn cuối thì cái sự ghen tuông của Hoạn Thư nhắm vào thúc sinh, chứ thực ra Hoạn Thư rất đồng cảm với Kiều, bởi vì họ cùng những thân phận phụ nữ và họ hiểu những cái nỗi đau của nhau, và đấy cũng là cái cách mà các diễn viên của chúng tôi đã thể hiện được cái điều đó. Còn về bối cảnh của phim thì đấy cũng lại là một cái chủ đích của Huyền ngay từ đầu, bởi vì khi mà làm bộ phim này, trước đây thì Huyền đã có 2 bộ phim phát hành ở nước ngoài và dự liên hoan phim ở nước ngoài là phim Đặc Giới có dự liên hoan phim ở Pháp, cũng như là Giấc mơ Mỹ cũng đã phát hành ở Mỹ và Canada. Thì Huyền nghĩ là đây chính là một cái phim điện ảnh chính là một cái công cụ tốt nhất để cho chúng ta có thể quảng bá đất nước, văn hóa, con người Việt Nam đến với các khán giả quốc tế, để mọi người sẽ không suy nghĩ là Việt Nam chỉ có phim chiến tranh, chỉ có những phim hậu chiến, mà Việt Nam còn có rất nhiều những cái điều tốt đẹp. Nên đó là lý do mà tại sao với cái bộ phim này, một cái bộ phim cổ trang đã tốn kém rất nhiều về thiết kế bối cảnh và phục trang và rất là nhiều chi phí, nhưng một cái phần Huyền muốn đầu tư vào bộ phim này đó chính là phần bối cảnh, những cảnh đẹp của Việt Nam. Nên chúng tôi đã có 5 lần đi chọn bối cảnh ở trên 20 tỉnh thành suốt từ Bắc vào Nam, và cuối cùng thì chúng tôi chọn được 6 tỉnh thành. Và thực sự là Huyền cảm thấy một cái điều rất là tự hào trong bộ phim này là cảnh đẹp. Bởi vì ai xem phim này dù mọi người có thích hay không thích thì cũng phải wow, cảnh Việt Nam đẹp quá. Và đấy chính là cái mong ước của Huyền, muốn giới thiệu đến những khán giả quốc tế về cái đất nước Việt Nam tươi đẹp của chúng ta. Và ngày hôm nay rất vui khi ở đây có cả những khán giả là những filmmaker người nước ngoài. Họ đã có thể đến Việt Nam và họ có thể làm thêm nhiều những bộ phim nữa ở tại Việt Nam để làm sao cho Việt Nam của chúng ta sẽ được thật nhiều người biết đến. Embarked on this project, and I had a conversation with screenwriter Mr. Phim Truyện. We both agreed that for this project, we must create and not animate. Really, we must create and not illustrate. We're not just illustrating the tale of you, but we're creating something new. And so within the different roles within the film, there are different layers. Every character has such a different layer, and there are different psychological corners and the psychological obscurities within each character. And if you watch the film, you'll see that how does one character takes his or her pain, shreds it up, and then places that on another person. And a particular character that I place a lot of focus on is actually Hoạn Thư. Probably more so than Kiều, I had focused on this character. And with Hoạn Thư, she's really known as a character as a woman's scorn, right? We have a saying that, jealous like Hoạn Thư. But if you look closely within this film, you'll see that actually her rage is not directed towards Kiều. It's actually directed towards Thuksin, and she really empathizes or sympathizes with Kiều within this film. That's part one. Part two is that I was very proud with
the scenery within this film, we had spent 5 times doing location scouts, visiting 20 provinces and finally shortlisting it down to 6 provinces. And for me, film is a vehicle for us to be able to share the beauty of our country. And she's really, really proud to be able to make a film like this to showcase the beautiful landscape of Vietnam and to share more about the Vietnamese culture with audiences worldwide. Okay, Tina is telling me that we need to wrap it up. So maybe just one or Isabel? I'll keep it short, don't worry. Congratulations. That was a beautiful film, and I just want to let you know that as someone who's born and raised here in the States, but ethnically Vietnamese, I'm not familiar with a lot of Vietnamese stories, actually. So this is my first time hearing about Kiều. And I know you want to approach future stories for Vietnamese American communities, but I think like it's such an amazing thing to bring stories from Vietnam to Vietnamese Americans like myself and maybe my future children, so that way they can stay connected to that. And it's really exciting to see a female filmmaker and a female Vietnamese filmmaker. So please keep going. It's really awesome. And also, where do you plan on, now that you've premiered it here in the US, what are plans for, like, how can we encourage our friends to like continue to support the film, to watch it? Like, where else can we catch it? Yeah. Thank you for your question. Mai Thu Huyền rất là cảm ơn và rất là hy vọng là bởi vì chúng tôi theo kế hoạch thì ban đầu là sẽ phát hành cái bộ phim này ở các hệ thống rạp ở tại Mỹ như những cái bộ phim trước đây mà chúng tôi đã từng làm. Thì tuy nhiên là do tình hình Covid suốt thời gian qua thì mọi người có thể thấy là các rạp chiếu phim bị ảnh hưởng rất là nhiều và các phim của các nhà sản xuất cũng bị dồn lại rất là nhiều, cho nên là cái phương án mà đưa ra để phát hành ở tại các cụm rạp thì nó cũng sẽ khó khăn hơn so với những cái giai đoạn trước đây. Nên chính vì vậy thì công ty Tincom Media của Mai Thu Huyền cũng như là đối tác 3388 phim là cái đơn vị mà phát hành phim ở tại Mỹ thì đã đưa ra một cái giải pháp, đó là chúng tôi sẽ bắt đầu từ ngày 29 tháng 10, tức là chỉ còn 2 ngày nữa thôi, là chúng tôi sẽ đưa bộ phim lên Amazon Prime và để tất cả các khán giả ở tại thị trường Bắc Mỹ có thể xem được. Tức là người Việt hay người nước ngoài hay là tất cả mọi người ở tất cả các bang, 50 mấy tiểu bang ở Mỹ thì đều có thể xem được bộ phim này. Thì hiện nay chỉ có Việt Nam là trên hệ thống Galaxy Play và ở Mỹ là trên Amazon là xem được. Còn hiện nay thì bộ phim cũng đang gửi đi tham dự một số những cái hội chợ phim và liên hoan phim quốc tế để chúng tôi sẽ tiếp tục phát hành ở những cái thị trường khác để làm sao bộ phim có thể đến được với nhiều khán giả nhất. So when we were drawing up the distribution plan for this film, originally we did plan for a theatrical release in North America. But unfortunately, due to COVID, as we're all aware, the situation has changed with the theatrical landscape. And that is why my company, Tincom Media, in partnership with our North American distributor, 3388 Films, came up with an alternative plan to release it digitally in North America. So starting Friday, October 29th, the film Kiều will actually be available for streaming on Amazon. In Vietnam, it is currently Galaxy Play. But I'm going to do a little plug. Please share with all your friends and family to log on and stream and support what it seems like a very well-received film. Mọi người có thể lên website kiều.movie.com thì có thể có đầy đủ những cái thông tin về bộ phim, và nếu như chúng tôi có thể tiếp tục phát hành những thị trường khác thì chúng tôi sẽ cập nhật trên đó. Please visit www.kiều.movie.com for more information about the film, and of course, as more information becomes available, we will be updating that site for everyone. Thank you very much for bringing Q to the Newport Beach Film Festival. We're honored to have had it so close to your going on Amazon Prime, and congratulations on that. I think that Tien's goal of bringing us Vietnamese culture, especially to Americans who, we generally have one thought about Vietnam, is very important. I think you've done this here.
I hope you're all planning to go to the party at Time Nightclub at the Triangle and celebrate this beautiful film and your culture with us. And thank you so much for being here. Anh Kiên, sau đây thì có một after party, cho nên là một số những khách mời chúng tôi đã gửi thông tin, thì mọi người có thể di chuyển sang cái địa điểm after party để chúng ta có thể cùng giao lưu với nhau nhiều hơn ạ. Lần nữa xin cảm ơn mọi người rất là nhiều đã đến tham dự buổi ngày hôm nay ạ.